Hello mọi người nha, đây mới vừa xong con đục nè, chuyện ngày mai nha. Đây số 1 máy chạy cực kỳ im nha, số 1 đục nè. Nó làm mát luôn nha. Bao sướng luôn. Đang được mồi cái gì đây không biết nữa. Khoan nè. Cực kỳ khỏe nha. Chạy im du không có lửa luôn nha. Bao im.